lúc xí hàng ta xí nó chỉ cú thia phua tao tao là nhớ cho tao họ cho dressing room giờ làm muốn cho bé cho nàng con chúa xí thấy mình liền á. Yeah, cool. I'm just so excited. Kuma jong xia chap lo li vi hai tia. Khana ya ta ta kha Mrs. Hmong pageant. Bây giờ order đó chia bây giờ mà kuma I so excited ku sa bỏ了这三 G 了这三老师了ya hai li ya cái bao ku xia ya ku thế. Cú mà cú xia cái kia li thế rồi họ để chỉ tao chỉ là tụ khen kia thế này giờ bé bỏ đua xứ giờ cho nó cho nên là muốn chỉ là kia nó làm ra là thấy mình liền cú bé sau đó cú sắp bao hai tia rồi nó là tôi chỉ từวันnàng con chúa này giờ vì li cha là thế sẽ tua giờ thế giờ tận đây muốn nó là giờ ở đó chỉ bắt đầu bé mong gì rồi thế đó chị giờ làm muốn rồi là thả nữa. Yeah, đây li ku bỏ cho promo mà chúng mình yi tu nè chế mua bánh sủi chắp lời giờ là qua cho vào sợi chế này bây giờ nè chế tan thọ này của sa chỉ lời thế sẵn cho lời thảo chắp lời liền qua lên tới giờ thọ cho lên tới thảo giờ. Dạ, ok. Tôi ta tỏ lần ra thả nó chỉ nữ một lúc bây giờ máy lì nó chỉ cô sẵn ra có thả thế giờ máy lì giờ tỷ lệ cha ở trong nó có họ sẽ xe tôi muốn ra là chỉ từ nàng con chúa thế. Cô chỉ xe tôi muốn cho lại cho nên chỉ sang con chúa vì hai tia cô tôi chỉ xe ở tôi blog cho alo xong là sao tôi kia cho dâu tỏ cá thì tôi tên xài hai tia luôn năng ua chỉ sĩ dụ tàu chỉ xe nền tệ thế thì ua tàu nền nền tệ nhỏ thì blog cho alo xong chỉ chủ ý lăng xong ý lăng thế thì nhỏ tàu đi nữa. Lo cho ở trong đấy cứ congratulations đó này online à. Yeah, lên mà li cũng nó có ý lo lo ya cũng nó hay tiền nhớ rằng là bé không mong culture này ya. Cái thổ nữ ya very strict. Bé mua cho trai thì đâu bé cho bao nhiêu cho thế. Thì xem mà còn nó vậy không dùng đâu bé cho mong thế ấy, lên tới cái xã hay tiền. Bộ mua ý ya hay真係mong culture nè. Cái xã là long thế. Cô sa hai tia bé tôi nhỏ ít học cái số cái chi số đó là do nhà tia như li bé luôn năng chơi bé chơi cho là cô nhà bé tụi chị nên nhà li cho là bé ở là cô bé chỉ lòng tới nhà li tới tụi chị nhà tụi chị nhà ở là ở chỉ thoát lòng tới nhà bé chỉ ở năng tới bé chỉ lòng. Ý giờ li bé ôn chạy giờ thằng bé nhon rồi bé nhẹ bé gì mà bé giờ bé ít lần chạy bé cũng mua số mua bánh sườn tàu giờ thế ta chỉ thằng bé mua yếu gì bé mua nhà lờ bé họ mua ít lần nhẹ lờ nó thầu ít xe mà nữ mua li nó trên nữ lúc năng bảo lờ nữ phiêu li hay tia nữ chỉ mua số lờ là giờ nữ chỉ mua nữ chỉ mua dùng luôn nó là mà nữ mua yếu nữ chế năng chia nữ chỉ mua dùng nữ chế năng nhẹ li cha nữ cho lên tới cho bánh nhẹ hay tia thầu con này các gì nhá các cho cái giả chỉ có một trâu luôn nhá các cho cái giả nó có bộ một advice lù đó chỉ cho hai đôi cho bánh nhẹ hay tia nữ mua quân năng là nữ bảo nữ tụ khen rồi nè. Cú mà giờ li thì dọc thầu của bây giờ của tôi chỉ giờ thì giờ rong chỉ của gì dòng nữa đó sẽ giờ chỉ rong chỉ của chỉ dòng của giờ họ rong sẽ chỉ của chỉ dòng của tôi chỉ. Yeah, rong cái này này ya. Tôi lên tới này cái tụ khen kia cáiภาษา hay tiền một cái họ personal challenge. Cái họ đồng chí cái lịch cái họ bình tranh thầu họ lên tới thế. Tí giờ đó chỉ tí giờ đó chỉ chủ yếu của chủ sĩ cho tí tia của thế là bằng thầu. Rong chắp lời lên. Lên tới na tối nó còn đã thả ta nó chỉ giờ máy lì ya giờ cho nó tao có lúc xí hả? Cho à? Rong xuyên tao hay tiệt bỏ cái tôn đó là xí từ niệm con chỗ đó xong nó thế rong xuyên chấp lại các khi đó bé sẽ giờ vì lý cha xong nó có thể chỉ xí tôn đó là xí từ niệm con chỗ. Cú sai tiệt cú lòng tao cú tu khen cái cú tao ít tu nên chia nó gì cú sa xí cú lu cú sa xí khó nói chứ lo sau cú họ bánh sữa thế because cú ít sau nó đồ họ cú lu nên and I wanted to take the opportunity to do something that I'm uncomfortable doing so it's for me it's resilience getting out of my comfort zone yeah. Take the challenge. And the biggest thing is I want to show that recovery is possible. You yin zhe long le wei tu ning chia je you gu sa mo kho opportunity zhou jiao wo jing ni nu struggle ha dia ni yin long dou tie. Yeah, so because bây giờ Hmong ya, what is one thing about the Hmong culture that you think you would like to see change within the next couple of years? I want to see, more open conversations about mental health and substance use disorder.
Cú sa thì bây khi we have a change the dialogue. Ego trong một khó thì you trong một, trong một khó thì you nhớ tụi mình chỉ dùng. I think if we talked about more recovery stories, more people that are successful, it will bring more healing to the ones that are still struggling. Yeah, John Chapler. What advice would you give to women who feel that they have lost their voice after marriage or after being a mom? Giờ thì you mua you chỉ you mua luôn đang chia lời you mua ít lăng nhẹ lời you nó cho chị tàu li cô lời này giờ có một advice đó chị cho bọn nhẹ trong li nó. Molu shi hở lo lu tu king. Because bây giờ bên này we're more like we take care of others. Bây tụi mình nhỏ bây lo yin tu lu va lu chế, and I think molu shi hở lo lu tu king à. I think the biggest challenge today for bây giờ bên này Hmong is equality in the home. Do you tu chỉ? Hmong, we still have a lot of traditional ways where, you there's equal opportunity for school, equal opportunity at work nowadays. But your husband is still the head of the household. So I think, that's something that I want to see change, where the men will be more open because and acknowledge us for that. Nó bé mong rằng khi cho học kế đó bé cháu con nhà mong muốn tia con nhà mong mua bằng sự bổ lý trà tia để tôi chỉ tin nhà con chúa là giờ có chẳng hay nhà con chúa là bao con chúa là tao nhà vì tao cũng nhớ bao đó chỉ bao con chúa giờ bé chẳng nên ta anh giờ lý ra cái họ sắp xếp tôi sẽ tự kia cụ giờ thằng đấy mà cụ như tia cụ chỉ chúa mua bằng sự giờ cụ chỉ cả tôi theo đó chỉ cụ tôi chỉ nữa cụ sáng ngà cụ theo cái nữa cụ tia cụ nếu cho trai của tôi nếu muốn cho của một chúng bê thì cậu cũng mà bằng xử cậu của tôi cũng mà bằng xử là Lên cái xã hội thì bây giờ thì bọn em Hmong nè, ít khỏi most difficult sacrifice này, giờ ít khỏi nhớ chấp lời cái cuộc bình chinh thâu là giờ đã chỉ theo còn là ba tàu cái lý trả. Giờ ta là được của tôi cái gì nếu mà đâu chẳng đâu vậy nhưng mà tới khi mà họ chỉ vậy nhưng mà hàng chấp lời thì cho cái cứ nó cứ hậu tên đó thế sao thì cô ví dụ hay cô ok cô bằng chân bằng thầu thế thì cô long xe Chỉ là muốn này có bộ mua ở bên lò lúa hay châu xe cho nhiệt chế và hay tiệt thổ lúaอยู่chẳng nhiều lòng cao nhóm tới nhiệt chỉ xuống tiệt giờ, đó là cho nóอยู่là mỗi lúc mình bỏ qua nhiệt chế là giờ là với linh nhiệt lỡ, nó giờ làอยู่cho lý trà có bộ mua ở bên lò lúa hay châu cho nhiệt chế nó thế. cô chỉ muốn xin đầu thế đó là của hai cái đôi bây giờ nhiệt chế bảo hay tiệt nó bây giờ nhiệt chế số lượng số tuổi nhưng mà bằng sự thì thọ có sẽ là chuẩn chỉ cái nó cá nhân trong nó cho cái đó ở bên này cũng thấy khó trong đó sẽ là có khi cho họ cái có bé mà bằng sự Lên này cái xã hội thì là bé Hmong này giờ bé tê cái lý cái trái tê thầu này trong lý cứ mình chính trụ đó bây giờ bọn này thế này cái xã hội thì bé mỗi ý giàu để bé Hmong này cái xã lòng tôi giờ tận đây. bé cho cái gì cái chạy chú đó bé giờ bên nhà thì cũng sẽ có nó có bé cho cái pha hoa xí loa cái nó sống rõ đó bé giờ bên nhà chỉ tận đây nó đây giờ có tàu lúa bánh mỏ là giờ tàu lọ ở bên tù niệm con chúa đó xong nói giờ có giờ qua đã chỉ là châu xe cho nhiệt chế thế giờ tôi có thể đặt nó bây giờ nhiệt chế cho tăng mình lót chai giờ đã chỉ có giờ là một qua đã chỉ châu cho nó kho nó giờ tận đây là giờ của tôi sẽ thọ cái bây giờ vừa châu cái bây giờ nhiệt chế cái tên là cha bây giờ nhiệt chế có mà bằng sự thế còn lúa cho YouTube khang YouTube khang giờ muốn弄cái chấp lại cho YouTube khang giờ tỷ lý giá xong nó có thể đi chia sẻ tôn đầu là ship từ niệm con chúa cho cô yên xã hội thì cô sẽ chỉ share tôi một sản nó chỉ giờ cô bảo tao hay thì cô lúc này cô cứ khử hàng nè ý chỉ năng nhớ rồi mình cả tay nó thì tôi tự thấy tôi chỉ cô thấy xã hội thì cô xã tôi thả cô lúc này xã tôi share cô lúc này thế cô chắc chỉ khử rồi ý trồng nhiệt gì sợ đời tôi nó tới mình tôi mình nhiều ở cái chơi khởi chơi trong đầu cô lâu rồi thế nè
也看到一考的古的啥多我跟那考我，有的时候用高节了过还啊，一直在摸的，这又老了几年了，但是啊，古人是啥老么么不能多带着一种都没有学到包了，着一种年纪学到包还的，我也好像着这。rồi tiệp bây giờ nó tôi tiểu tôi bây giờ nhẹ đi cha bây giờ tao education nó mua đi cha bây giờ cái cờ ấy bây giờ là tôi kỳ thi thế mình nhỏ họ lâu luôn này anh chơi rồi giờ bù đi cha giờ những vì giờ chịu nhiều chỉ sao cái cứ thế dù như chuyên trung đây dù chậm nhiều ít khó cho khả năng ít khó cũng sẽ sai thì cũng sao là mất share cũng luôn năng tới rồi cũng thế mình tôi nhiều ít khó chơi chơi yes cũng nó cái lần gì thế cái giờ tụi mình nó nhung đùa tới nay gì lăng giờ có mua xa chỗ tới sông nó hay lên tới nó còn sới đời sát bao hay tiệt lúc nó bây giờ cái lúc nó nhung tiệt tiệt 我就觉得因我不找好自己，但是我有些差不了的。I'd be really proud to be 75, okay? 为了我因老了的，我因没多么人老大，我因么多呀，他我们都是哦，这我家没多么人老大，没多么人老大。其他的就甚至老大了哈，我都听见我因看到一种那种知识的的，我老弄有人要摸领导。因为的头上下就下，我都话好累呀，都地为难了呢。菜路着都被叫你自忙些的，我要多得钱呢。lúc xưa hơn đời thì giờ bây giờ mongจะตัดต่อเกิดชมเบย์อ่ะเทียสินเบย์เทียเกิดหมู่ห้องน้ำเทียจอดได้กูได้เจียจะคนเดิมกูตัวเขาเลยต่ออีชงต่อตีชงชาจะชามันติงก็ชาจะหีชาจะโจกูมาตัวได้เฉยเนาะเจ้ากูตัวได้เฉยเนาะกูยังมัวโจมัวยี่มัวมีตู้มีหยอดตาเลยแต่เสียลูกเชื่อได้ไปมองชิมัวตัวหายตัวลูมิกาจงเจกูตัวจุกที่ได้มีกาสิเจกูยังว่าเขาเลยแล้วตอนนี้นู่นเนาะแต่ชีนาเรากูจังว่าเขาเลยเราไปเจมองตอนนี้นู่นเนาะrong con cầu là bên rong xia hai tia, giờ con mua xia cho chỉ xong là con mua bánh sữa thế, cô xã hai tia cái tu role model rồi, ta nó bên bao nhiêu mong sợ đời, từ khi cô lo luôn có hai tia, có nhà tu li mong hai nó đầu tiên mỏ hồng đầu khó đây à, nếu là nó có bỏ hai tia bên không mong culture nó, choอย่างนี้rong từ khi bao nhiêu tia giàu, có xã ý giàu, ở nhà có xã hai tia, có xã lỏngเขายังต้องเดินไปจอมห้องเขาเฉยเจยังอีขอรองหังเราไปจอเนี่ยจีมองเฉยเราไปจอมีตู้มีหนวดเฉยช่วยอีขอมีจีนะโอ้กูยังอีจืดกงเราไปจอ community ให้เจ้าโดนแต่เดี๋ยวไปจอตู้จอกี้ถ้าไปจอมีหนวดนะไปเป็นมื่อลาลูเพจะรอหายเตี๋ยแล้วจีเจียแต่เจอเตี๋ยกูมั่วอีเคยจำปอโดนได้เฉยให้เตี๋ยถ้าไปอยู่ตัวอีตู้เลยอีตู้ใส่หล่อนะไปให้เตี๋ยตุ้มเดาปลาไหลช้าแต่เรายังมีอยู่ไล่ป่ะคนนั้นยังเขาแต่จุ๊บไปจะมีอยู่รู้จอเลยรู้วิธีห่างเท้ขอตัวเนี่ยจะยังจนกูสากับไปคนนั้นยังต้อง improve คนนั้นมองเอกจะมีอยู่นะแต่ตัวเลยกูอยู่เกตแต่สิ่งช่วยเลยจีบเอาที่จะก้าซื้อคนนั้นยังเขากูสากับว่าเฉยเลยจอคนนั้นเจมขอตัวจะเราเดี๋ยวจะตู้จันทร์อีเขาก็เขากูรู้เชี่ยห่างจะยังหล่อโดนแต่เตะไปจันทร์นี่ก็เก่งหลัวแต่ตัวตึกกันดาวเชี่ยแต่ตัวตึกก็เก่งหลัวนะจะยงเลยไปจันเนี่ยจีเจอ try ตัวมีอย่างใช่เด้อจะไปจันทร์ที่รีแฮปเป็นตัวมือยัวตัวเหลือหายนั่งถ้ายัวตัวเหลือหายนั่งเลยนะเจแล้วลูกในร้องนะเจแล้วจากนั้นเราป้าไปเจมองเจถลุเชี่ยนะเจไปเจมองให้เตียงสาปานหนึ่งมาแต่ชินยัวมีกาเลยเขาน้อยยังขอกุศลก่อนลงยังมีเหตุอย่าไปตุไปกี่เตี้ยเทียจิตาลินเดอในเสียงไปตุนชัยนะอย่าไปตุนชัยก็จุ่มปากก้ามือเลยจะไปตุนชัยเตี้ยเลยหมดเดียวเลยให้นึกแต่อีอย่างก็เราจะตู้ที่อย่างก็เขาน้อยกูยิ่งสาก่อนลงเทียฉันกูจะมาเอาไปส่งลูกชอนย้อนะไอ้กูสาเราไม่รอลูนะเจ๊เตอให้แต่ไปตอนลงเขานะhay nhớ liên tới bây giờ xài à hay thì thầu bên đó nhiệt thế gì nhớ bây giờ ít lần xài mua xua mua chữ gì nhớ trong đời nhiệt thế gì thế gì xin nu à bây giờ ít chỗ mua năng lời mua nhá lời chẳng mua ít lần nhiệt tôi lời thế nó có xài hay thì có bộ mua ít cho advice rồi còn lời hay thì thầu lời mua nhớ đó có position đó lời gì lời lỏng lời bây giờ nó lỏng lời tụ khen lời nó có bộ mua advice cho hay cho chỗ trong liên nó thế àเขาnói về cô những dòng xe có là luôn nông thế những ít khó thì cái của xe là nên đấy là cô sao cả hai đứa này cho mi tụi mi nhỏ là cho chọn xài sẽ đời cho nhà sẽ đời nếu mà luôn này giờ tổng chương này tụi khen
เนี่ยตัวเป้าให้แต่นี่ยังลังตื้อเท่าอยู่เป้าให้แต่อยู่ยังลังตื้อเลยอุลุนนั่งยังชินชายลังตื้อเลยนะอุลุนนั่งอยู่ยังหัวว่าดัวเทียสากอเชเดอร์เขาชอบสาให้เตียไปลุนนั่งตัดสินไปเจอตัวเต็งเนี่ยเตจีไปโยนยิ่งวัวเทียแต่สิวัวเตลุชิเหอเนี่ยมัวใจมันยังวัวขนก็ไปสากอไปลุจอเทียไปยตัวอีตุนชายนะไปยตัวป้าไปเจนั่งไปจอมีตุ้มีหนัวขนยังขอให้เตียก็เข้าจ่อเลยเจ๊ก็เจนเข้าจ่อเลยบีแต่อยู่ยอดตัวเนี่ยเจ๊อยู่ยอดตัวแต่ลูกจัวลูกยี่ขณะยังเขากูสามารถฟาดเสด็จhọ cái xã hội tiền này bây giờ bên nhà mong này giờ ít khó a big challenge cho bên này giờ ít khó anh chờ giờ ít giờ đi thay bên cho hậu kế cái bên rồi nó hay một bệnh gì rồi đây giờ đã chỉ thay bên giờ oli cha bên thì làm thôi còn nữa họ được có chếกูสาให้เตียขอตีท้ายเนี่ยไปจอเนี่ยเจสเดอร์เจ主要ให้เตียไปมั่วไปเจไปมั่วสาจอให้เตียไปโยหือตูอูตูนอเดี๋ยวขอนอนหนูโยอีขอแต่สิโยก็เจอมั่วลูกเชื่อกันชายเทียเนี่ยจะวิวจิตตองจังอยู่ตุแข่งวิวจิตตอเป้าให้เตียกูโยลังที่แน่อุลิกูว่าได้จิตตออยู่เจอเปี้ยมัวได้เจอเลยตรงนี้ไปมองไม่ไปมองกันในสีนะยะเดี๋ยวก็เตะว่าเตาเราก็เป็นชายเทียนั่นน่ะอย่าขนกุศลก็เฉยๆเท่าที่โอลิมปิกให้ it's the right time just grab it and go อย่ารู้เชื่อเลยเจจังก็จะไปซินี่ทุกเรากูตื้อหล่อเลยนะเรากูยิ่งสายเตียกูอยากจะช่วยอย่างเงี้ยลุ้นเตะวันเตะกูยังมองอย่ากูที่ลีตัวตะขนกูสักขนอีกขออยู่กับก็ลาเท่าเกี้ยรู้เชื่อเนาะขนเจก็อย่าต่อยทุกเขาจงเทียอยู่ต่อให้เตียไปอย่ามัวชวนอย่าต่อให้เตียไปจิ้มมองอย่าลูกปอต่อแต่ก็ยิ่งตรงเนี่ยเจงเลยเจก็ว่าเชื่อกีฬาเลยยิ่งเชิงกาก็ไปจิ้มมองยิ่งเจอีเจมองเพ่กูยิ่งย้อนเขาไปจิ้มมองปวดเท่ากูเก่าชากูยิ่งชงละตอนนี้นู่นน่ะต่อเปล่าเจ้าแต่ชงว่าเขาเลยสเตรทไปจิ้มมองยิ่งอีจิ้มมองจะร้องตาเชียนเถอะวิเตียเยอะเลยทีเจเลยหายก็เปล่าอ่ะแต่ชิมิกามาเลยทีเจเลยเจ้าก็หมกขวดขนาดจากการจงไปจิ้มมองเยอะอีเจจงชอบเลยเดี๋ยวไปเยอะก็ลาทอเลยเจก็ยังเป้าให้เตียก็มุจีเท่าอ่ะเขาเยอะให้เตียก็จนย้อนไปมองรู้สึกก่อไอ้ลุงเตียเต้ลุงตู้นะไอ้ไปกูมุจีเจ้าหรือเจ้าลอยให้ไปย้อนไปเจ้าปนเนี่ยมองรู้หัวเรานะไอ้ไปจนย้อนเขากู้เจไปเจ้าเดลี่เจ้าเราเลยไปเจ้ามองยิงสปอร์ตไปย้อนไปย้อนจงไปเนี่ยไปสีไปย้อนจงไปเต้ตู้เต้กี่ย้อนจงไปเต้จริงเหรอไปรู้สั่งจากนั้นยังเขาจังเราเกินนะไปวันนึงเนี่ยเรารู้แต่เธอเนาะว่าอีตัวเนี่ยเจเนี่ยเรามองรู้นึงเนี่ยเรารู้แต่เธอเนาะที่สี่ที่อยากจะ challenges or ไป face จะเนาะยก็เตารู้แม่งหมอเราไว้ตุนเสือเจียวเหนียงก้นชัวเราเป็นมองเนาะก็ยังเราหมดคอเลยจ้ะกูยังปวดใจเดียกูยัง try call หลังเดินเลยอีเลยยังขอจิตต่อจะเดินจะเดียรอรู้ให้แต่สิกูยังต่อให้เดียกูยังเหล่าเลยกูรู้ปังสื่อรอกูยังว่าสีตาเจ้าเราไปเจมองเลยกูจะให้เดียกูจุ๊บพิจารณาตัวแล้วกูยังเป้าเดียกูเจมองจีจอกูเจ้จะขอให้เดียนู้ตื้อยาให้เดียมั่วมองกูจะต่อจีต่อแล้วกูยังสาให้เดียเทียมมั่วกูแต่ last 5 years ว่าโอลิมปิกย้อนตรงลุงเตียเต้นอกูยังสาละป้าเฉยยิ่งสาละกองเตะกูสาละเคลียร์เราเลยให้เดียไปจอน้อยย่อจอจังนอจังหอกวันเตะนี่นู้นน่ะไปจิ้มห้องน่ะที่มันรู้เต้รู้เจริญล่อเลยนะช่วงชาเจ้าช่วงยี่เจ้าอ้อยมันช่วงยี่เจ้ายี่เดี๋ยวเจ้ากูยังเยอะไปยังว่าเขาเลยชิจังนอชิจังหอชิจังเจ้า education ชิจังเจ้าเนี่ยเราไปเจ้าเนี่ยจิ้มห้องเฉยเจ้าโปรแกรมกูยังสาให้เดียขอน้อยอย่าอีกคอให้เดียก็อีตรงเนี่ยเจ๊ก็ว่าแกว่าเท่าก็ห้องเลยเท่าตูกี่เท่าฮันจอยชัวอยู่เจมองเท่ายังอีกขอยัวแต่ชีจะลิจาเราอยู่ยัวเราอยู่เจมองสิเจยังจิงเบาเลยให้แต่อยู่ยัวเราเลยให้หนึ่งว่าอยู่จิเบาเราจะเกจะใจเราอยู่รู้เจ้าว่า culture ขนาดยังอีกขอเท่าจะลิจาเราอยู่เบาอยู่ตัวแข็งเจยังรองซื่อเลยยังจุ่มยังซื่อเลยxong nó cũng chỉ xét tua xét tương thôi cho nên chế lên cho vinh giàu giờ vì hai tia biết tua cháu lúc tết chờ và mình tàu chỉ cho xong rồi xong nó
con hậu chỉ biết cho nhục hóa chữ sĩ rồi thì ý ya rồi na hay tiệt mua cho cái và hồ xin luôn cho biết cho nhiệt chế hay tiệt cho biết từ mua anh em mà tôi mua kia là lo lấy cho chạy cho biết cho nhiệt chế tôi sĩ từ nè sĩ từ rồi na hay khó em nhớ cho biết mong căn cứ lý history hay tiệt chỉ tao chữ sĩ đôi li trong xe thì tôi cho nó con hậu the United Hmong family hay tiệt giờ vì lỡ cho xã thì giờ biết tôi tao để chờ vào mình là theo lý mua lúc xưa hở rồi sống là bây giờ này chế nè chế khó nói chế trong đời cũ nó chế của xã hay tiền này giờ hay lúc xưa hở sống cho bây giờ này chế tuân thủ bây giờ chú chi bây giờ cái chế thế bây giờ cái bây bao hay tiền bây tôi lúc này tới chừng cái nó sống lên cha chế lên đợi chế của chế chỉ xét tuân mà chỉ hay tiền tôi sẽ từ cái rong cao đó là tôi sẽ từ cái này chế mà bình xử nè thế chỉ ta lên đợi là giờ vì hay tiền sao tôi bỏ bây trồng mong sự đời thì tuần đầu phong như gần đầu cha cũng cho bây giờ này chế. Yeah, so Amy, bây giờ ít cho bên niệm Hmong này giờ tôi rồi bên G nên tao ya challenges, cái xã hội này ít khó challenge, so nhớ rồi bây giờ bên niệm là gì nữa có tụi kinh có tụi G nè, còn nếu đã chỉ theo câu lý giải có họ gọi gì không đó. Hay chọn được khó challenge là bây giờ bên niệm Hmong mà, nếu như mà tuần đầu ya, vì bây giờ bên niệm,但是mỗi一呀被龙知道，因为还啲被老路还啲，啥个被半年的只能莫给把火心咯，但是被人落住，被应用咯，被人落度，被人落住，但是就被就梦那些被根据一直了么，被晒到被肚子了呀，被第年的子，就还啲莫把火心咯冇得了，被就半年。họ chỉ trong mà giờ vì hai tiền lo lù hai tiền mua vào hồ xin luôn, đã chỉ tiền tiền á, bây chỉ chung mua vào hồ xin luôn thôi giờ chỉ năng giờ hai tiền bây chân xài chân trên một trà, tàu lúc thái độ lo một trà lấy giờ tàu khiến nó cái chữ một lít trà lo, còn đợt ní giờ không trong chấp lời đã chỉ thổ sầu ná, bây giờ mua bây tụt gì lấy giờ, bây này bây chỉ sai đó cả lúc chơi sạch sinh, giờ còn đợt gì bây cánh cửa bây lỏng nhua, đã chỉ giờ toàn đây bây giờ mình tôi mình nhỏ xã cỏ lấy cho kế và hồ xin luôn còn nó chịu xí một tránh. So Amy, for some women, after marriage and after becoming a mother, they feel they have lost their voice. What advice do you have to give to women like that? Nhưng mà trong linh đầu tù xã linh đầu, giờ vì hai tiền lấy cho kế bệnh sử lớn trên tàu hai tiền bé hai mong bé mua ít khó culture lấy ya bé mua ít khó kiến cử hai tiền có việc gì là chỉ cái sáu đã chi là cái tụi chỉ cho trai cái theo tàu giờ cái tụi chỉ cho trai cái chỉ tàu giờ cái mua bệnh sử cái chân trên một trà là cái một chỉ tàu đấy giờ vì cái mua tụi chỉ không có但是nó bé chân chia này nó cho tuôn xài lúa lấy cho lúa lấy tiếng lòng tàu lấy tụi chỉ bự tàu thế chống cơn cầu lợi họ nói khó khăn tao hay tiệt bây tôi tới chờ và mình tao chỉ cho xong chừng cầu xong nó bây và mình tao hiện lời cú sao bỏ ra tại sao nó ra toàn đây chỉ cho xong toàn đây làm gì còn bây trồng măng cho nhiệt cho khu nhiệt gì nữa còn lại cho xã trong ý giả tôi nhiệt ua là tôi chỉ ua là tôi nhiệt chơi còn đợi thế này và mình cho bây trồng măng ra toàn đây但是จะbây và mình bỏ ra là bên trong trồng hay tiệt bây mua ít cho cái hạt địa bây giờ mong bây giờ tàu cho cá đi là xã hạt địa bây giờ nhà cho chỉ là có thứ là giờ bây mua cái vải mình bỏ đi cha bây giờ bọn nhà bây chân chơi cha bây tụt chỉ lấy à bây giờ một đêm một thứ là cho trồng hạt địa bây giờ bao họ trồng đủ bây giờ cho ngay đã tờ giờ không đợi giờ không long tông được bây tính xã được bây giờ mong giờ bây giờ chơi một cha là thổi sầu bây giờ tàu cho cá là nã thử bây tụt chỉ còn nếu không trồng chân chấp lại cái cứ lo luôn nu cho cái thì ó hay tiệt bây trong tụi bên nhà bây chỉ chung một bệnh sử dụng bây lack confidence cái lo luôn chơi đâu bây cho hay tiệt trong tụi là như tụi xã sĩ tương liên nó thếแต่是là hay tiệt là chung một bệnh sử này có lo luôn chơi lý giải đâu bây giờ nhà trẻ có bây hay một confidence cho nhà toàn đấy hay tan cho đâu của nhà trẻ cho viên giàu mong do trong hay tiệt bây giờ tí ba xứ khi cho nên hai tiền sẽ kể tôi sĩ từ nào chọn trai cho cha mua giờ cái cha mua cái mấy cái gì chủ yếu tụi tôi ăn đây
giờ vì hai tia bé tua nó nè cho tu nên bỏ lúc chú ý hai tia nên sát tua để cho tu ya tu yang tí xí nè giờ bé tua xí từ nếu mà yang mà sư ta chỉ có bên dân trong hai tia bé tua nó nè giờ bé tua đầu kế viên giàu đầu kế phong kế dư chọn trai nên chuyện nhớ tao bắt tao chế giờ lười xong chẳng mua đua chẳng khi cho bây giờ này chế tôi sĩ từ quyến xã cỡ nên sợ đời nên mua luôn rảnh mua nên mua lại họp pia nên cho cái chân chế nên cho cái bao ta với tôi này chế nên cho tôi kia đó bây giờ mong sợ đời kia đó bây giờ viên giàu sĩ cho cỡ cỡ bây bao hai tia ít lần mấy lúc chú ý để cho ra mua chọn trai vì cho khó hai tia giờ có chỉ tuân thủ cái lúc chú ý lười tôi chỉ bao hai tia có cho cái chân chế thì có bao ta là yêu ít tôi này chế nó cho lý trả giờ lên đó cũng sao mua lo lụt chọn cả thì sau xe là cũng cho này chế hai tia nên有主多可种呢會改當到也行莫在給朋友lo thì cho viên giàu ít lần tôi khó多chỉ tao ship bao đi là bé trâu rong bé lỗ tới cho viên giàu và cũng chẳng tao để ya toàn đây bé cho cái xe lúc trở lo chắc cú nè. So last question. What is the biggest challenge facing Hmong women today? Ấy giờ hai tia có tao lúc mình mỏ là qua tù nè con cho tao xong nó này có ya address cho issue nó lý trả. Đã cụ tu khen, tại vì nó muốn đâu ya chỉ sĩ chân là bên mong. Lúc xưa họ nó nữ nhân giờ, trong đó cụ tu khen, cụ ấy tuần, ở lại hành sai, sai chuẩn nên mỏ lấy tu RN, into register nurse, tao nên có ý xong nó, cụ bảo tao hay tia, cho kế nó cá hậu hữu, cho dù luôn cho chế là your health, như chẳng chẳng hẹn, cụ xã thọ, xa xó cho bé chồng mong hay tia, bé lâu cho dù lợi. Yêu tàu sai hiệu tụ khen nó giống nó mò là có rong thiết có hú yêu tàu mình chỉ cứ không mò ít xong ít giờ chỉ ta lên đó có yêu chủ bảo hay tiền có sao luôn nói nhung tư có yêu chủ tàu một qua giả mò tư họ nó tham mẫu thiết bắt tàu rồi yêu chỉ ta lên đó chắc cái nhau xiên sập lần để bé chồng mong đó lên đầu tù nữ chỉ bảo hay tiền nữ muốn chơi cái ba lít trà lấy giờ bé hoa tiền mental health họ nói vậy họ nhau chấp lại là bé chồng mong especially cho gia chính năng nếu mà cái nhau xia là chỉ cả khi là tù là chỉ cả cho hơi chỉ giờ lên đó trong này cô tu khen cô xả hay tiệt giờ cô tao luôn minh mỏ cô yêu là chân gà cho tiền thiệt cho resource lấy giờ cho cái ba nó là ba được bé hay mong hay tiệt là kia là hay tiệt chẳng chẳng bảo đi cha rồi tu khen nên lúc này nó bé tự bỏ hai tia cho lùa toàn cho chỉ li hai tia mua món lo khó chỉ tàu như vì đã chi do vì nên chỉ một cô nên tụ khen nên chỉ tí thái hai tia đã chi thế bắt tàu nên tụ khen thế nên lúc chế giờ lên đó cũng có message đó cũng cho lù nó cũng khen đó nên hai tia bé cho xiên chẳng chẳng hẹn giờ có nó chỉ cá nhau chỉ trong lời có xã khử là khử chỉ tàu có sáu luôn nên có và mình là có chỗ chỉ cho luôn giờ vì cái lúc đó lúc cho chỉ mua vì cái tổ mỏ chỉ cho cái chê giờ lên đó tan thon để bé tụt khen nè cho cái món khen giờ cái nhua thì cho cái sai chỗ cái tụt khen luôn cho chê này chẳng chẳng hạn ở châu của những xã thì nhiều lâu rồi những chỉ trong cao vậy tức là mà nó xã tôi sẽ yêu bộ môn bình sự thì tôi cái cỡ nó giờ đó có thể giờ đi bé nhớ taoว่า tao chế dưới cái bé chỉ bỏ chế bé bên bỏ là ô chế bé xả thì dùng gì nè chế dùng cái tê kia sẽ họ dùng để trả thế dùng thế bảo họ tránh hay thì là cho cái lò xí từ nó dùng để trả thế còn họ lúc lư họ bỏ cái đấy một trong thế sinh cái bản mình nó thế vậy ý là luôn nuôi thì nhớ li bé không mong khổ chuyện này giờ bé mong cái li cái chạy này giờ để thầu này cứ rong để thầu rong đi để khó sợ đấy cứ hay thì ôi chân tu cho lời này giờ có hai xã lịch chạy thì có tàu lo bé từ niệm con chúa này giờ tuần tây bé mới ý giàu cái xã lồng hay cho cái lịch cái trái nó chè của cô chỉ tao bỏ hay thì giờ của xã lồng lịch trái rồiแต่是还做成俾做嘅phong cái yêu sinh chi nó chè của như xã có bé lồng cho cái họ đi họ chợ nè đó có ra họ nói nó chè của bỏ tao hay thì bây giờ họ ít họ kể xin gì ở kia họ kể phong yêu là trên đời để chởแต่是我lên đời chỉ họ ở đâu bé cái mò mong gì đó họ bé lui chạy
còn nó khỏi khó của sơ đấy lu cho bây giờ mong cho lên số đồ hay tiệt trong li lu chỉ hở nó của cái cái tờ trong cô đầu rồi to của bỏ nó có bây giờ cái họ để chờ họ chờ quân đầu rồi to là thế chị ô đồ của cô sơ đấy lu sợ là lu chạy chấp lời li do của tôi kinh kia là của những lưới dạng cầu thì của những xã thì họ bây chạy to nó là bây giờ to họ có chơi mình chỉ ô cái xin chỉ bỏ sư nhờ tụi tôi họ xã hay tiệt nếu họ giàu xe là cũng nhớ nữa tôi kinh thì chỉ của xã thì giờ ít họ biết chỉ nhờ cho thế còn nó giờ ít họ của xã thì bây giờ tôi chỉ khó tôi sát lại nó thank you trong cơ lên gì nữa thế này cũng nông hay tiệt và thầu bé ôn chạy sử dụng bé nhóm để bé nè bé chỉ xuân thì bé cùi bé y lành chạy đó chỉ thầu bé họ chạy ít chuẩn một ôn nhá rồi thế chẳng một ấy lành nè rồi thế nó giờ có bỏ mua lù cháu sẽ là lù advice đó chỉ giờ hay cho trong li nó cho nè chế nó thế chú ý lo thế hay tiệt thầu là một ôn nhá thế một ôn chạy là nó chỉ trong gọi là cho chỉ tàu li tụi nên cũ lại này ạ chị lỡ cho cái xã tên nó bảo ta lỡ nó có bỏ mua lù đó chỉ có hại cho trong đi nó như hết cho chỗ này nó là chị bé yên to hay tiền xài nó chị nợ sợ vì hay tiền dù ý linh sư dù sao đi chả là to dù ý lúc chuyện gì dù ý lúc xia dù ý chạy cái tờ dù muốn gió muốn ly là cứ dùng gìแต่chỉ dù họ nhá nó chị dù mua tụ khuôn thôi dù ok là chị dù mua khó tư là bé dù cho bên nhà ý chữ cho bé lúc mình mò hạt tiệt bé ở tàu muốn nông bé tự sĩ tiệt có bậc cả của mùa có bậc cả của ô na lời tiệt cả nó chỉ dùng mà ô như là chỉ cả nó là dùng cũng mua ít hoa tiệt tí rồi của tàu này thì chỉ cả thế nó chỉ còn nó giờ của dân kế xã tiệt bé giờวันtrái lúc xí hở nó bé giờ tàu là khử bé giờ chỉ nếu chỉ tàu trái hạt tiệt bé chỉ mua vàng hoa xí lúaแต่chỉ bé vàng hoa xí lúaแต่chỉ còn nó giờ khó kể bé respect each other xứ bé thì tàu là mình nông lại sẽ là phục vụ trong bé ô thế bé mà ô giờ lên nữa cái giờ li cái giờ ít linh trái linh nè giờ hiểu lên nữa cái xã hội thì bao nhiêu ít khỏi sacrifice này giờ cái sacrifice cái tàu ô thâu lại còn nó kia đã chỉ đâu cả khó của tôi ô lo lỡ nó chỉ cũng như bỏ tôi thì bây giờ chọn xài ô mua vô chỉ nên cho bây luôn nên nhìn bóng cá thôi bây chỉ thằng bác sĩ bây chỉ là một anh nè chỉ bây mua mình tụi mình nhỏ thế cái nó cái hậu là do bây thế nó chỉ chơi dài do yêu thân thôi đâu có yêu yêu linh nè chỉ yêu tao nó cứ thế thế nhiều thế tao nó yêu thì tuổi tao yêu luôn nên thế nó chỉ yêu tao ô sen đấy thế yêu tao là một nó thị xã hay thì giờ nhảy lên chào là bệnh thế còn thầu in nó thư với nhiều một đồ khỏi trong xứ lo cầu thế nhỏ hay thìแต่ฉันเอาไปจนเนี่ยเจ้าลุ่นนั่งยอดเราแต่ฉันเอานะดึงมองตอนเต้าอย่า challenging ตัวไปอย่ายอลินเตอร์เนาะก็ยาก็ตัวใส่เราไว้ตัวเนี่ยก็ช่วยตัวชงเราเนี่ยก็ปมจีแล้วจีเราหมดคอตัวเตะอย่า issue เตะอย่าว่าตั้งมัน challenging ว่ามั่วยอดตอนแต่ไปจนเนี่ยเจ้าเท่าhay cho xin nó chứ cứ trong xe thì nhiều của tao nó mà thế rồi nhiều tao muốn tao giả ó thì chỉ trong ly lúc xe nó cũng chỉ tao xả tao hay thì nhiều giả tư thế bây giờ bên này mong nào bỏ mua challenge thế bây giờ mua đâu giả bây giờ mua chỉ hay xả social media lo là giờ tao và tao chỉ cũng mua thì chỉ còn nó là chỉ thế rồi nhiều ít khỏi bây giờ tao lò xí thả thì chỉ có ít lên kho thế tàu, chủ yếu sẽ là bỏ trong kho thế tàu thế. The reason cú sao tua sẽ tu thôi nhỉ con chúa đâu cho nó bị hết tiệt. Bây giờ nên mong tua tàu chỉ cho xong rồi ạ. Tu một chỉ cho xong rồi nhớ tàu tới chờ mình cả nó rồi. Bây giờ bọn nhỉ Hmong especially một bệnh sự chấp lời nữa. Chia hai cú sự để chỉ khỏe ta cho. Này để chỉ để cú sao để này giờ ít giờ bọn nhỉ mua bệnh sự chấp lời thế. Cho chống tù cũng một bệnh sự thế là chỉ ở đây hay. Nữ cho chết chân không lận bây giờ bọn này giờ tao là sổ bây lúc bệnh sự hay thì bây nó bây cũ chỉ hay cho nên chế yêu mi tụi mình nhưng mà xứ chỉ hay thì tụi bắt tụi chế xứ giờ bây cũ tao nó đó giả thế xử lý hay thì ít chia từ sổ nọ sổ chữ được thế hả cho nên giờ một bệnh sự chấp lại chân chế chấp lại gì nó cũng sẽ sổ khó opportunity nhưng mà ở đây hay empower bây giờ women thế nào bây giờ bọn này bây giờ này chế thế. Yeah, so Nelly, as a Eileen near there to Pania, but more most difficult sacrifice that got the or tolerate on the care that you got here. What did you learn from that? Oh yeah, you want
bây giờ bên này mà especially mà bây mù thâu nó đâu dạ rồi cho họ ý là chỉ bây giờ tụ lên nè yêu mi tụ nhỏ thế bây tụ mi tụ nhỏ còn muốn cần tới thế bây giờ sai hiệu còn là qua lại cho hùng quay thế chỉ ta là bây giờ u hậu lử thế lại bây giờ u hậu lử thế bây giờ我一度年节用了被土鸡了，叫个地能茶了，叫我厉害叫有地方有咯，有就可以的，这有出到一度高中，听那这一下一下nhỏ nhỏ更高，因为 through so much 但是可能这故事这因是呢嘛 discover 故好好 hardship 呢 ，OK。giờ liên tới này có một advice cho bên nè và hay tia là một là lúc năng là na lỡ nó tàu they lost their voice right after là một nè ý là nè là do ý tu nè chế là na là lost là khó voice là nó có một advice đó chỉ do hay cho là cô ấy hay đâu cho nè chế nữa hả tia sao ta kể chia sẻ no sau ta kể chia sẻ vì hạt thì bây giờ tới chờ và mang nó là bây giờ luôn đủ bây dùng một số là bây chủ tàu dùng cho đến đời thếแต่chỉ sau ta kể chia sẻ doอยู่tàu trả cá lọt lúaอยู่từ khen tuอยู่từ khen của nó cá nhau sống cóอยู่nóอยู่mua lúc bệnh sửอยู่vô đó chỉ làอยู่vô tàu chứ cũng trên tàu hạt thì nếu do ý lu sĩ hở để cho được quan niệm hạt thì lu sĩ hở là những cái rồi nó sẽ được nữa但是做家做用中国如何中意可着女士，你莫好opportunity那都半年都了呀，到底是做大给这些了呢。Nelly 我哋呢呀，以前係啲比較Hmong culture 啊嘛，你 is too strict。但係我哋講下啥你家啲，不過啲呀係真係比較Hmong culture 嘅，呀當啲那個啥龍啲。比較Hmong culture 官真多啲，一次就本身就知嘛，因為 very strict 那樣，但是古堡到下啲啊都。ở trên năng của chi lỡ, cụ bỏ tao để cho lúa để xin nó là cụ lồng lớn tàu là thế, bây giờ mình tụi mình nhiều là lồng rơi rủ là giá tốn thế thế, ấy cũng trên tàu hạt địa lớn nấu nè, bây giờ mình tụi mình nhiều là lồng bê luôn nè là giá tốn thế, nhiều có straight ý là cụ cũng trên tàu thế giá yếu chỉ yếu straight một đại là gì, bây giờ yếu mà hay sử dụng là yếu compromise hạt địa. bên Hmong culture nó nếu chủ chính chính nè bên chủ đầu khởi bên Hmong culture trong nước bụng,但是bên một cái giải bên một trò cỡ họ sau đó họ sử dụng tàu, bọn年轻人搞使用tàu lên đó cũng chẳng được nhiều lòng như sụp sệ. là sau nông ya cho challenges or bên cho nè chế facing today, có một advice đó chỉ cho challenge này ya đó chỉ theo có do tàu lú mang mỏ là lo ấy tụi nè con chốt cho sai lo nè con chốt xong nó nè có yo lòng cho challenge nó đi cho tăng mình cho challenge đó nó họ cũng bỏ cái ý chấp lời mà họ kể sinh đâu nè để bây giờ khu nhà chị nè mà bây mua cho chống tụ mà xong rồi lấy cho cha nhiều có sinh chi sư tức là sư cha bây giờ sư của lấy cha cho sinh họ để sinh đâu nó vậy chị họ nói vậy họ cũng bảo that this is a big challenge right now trong bên lúc community bên Hmong community nó nếu mua tân tàu có reason họ nói là personal reason là vậy personal reason là chị muốn chuyên môn đi theo thì nhiều người có reason dù như chỉ judge là luôn nên tôi rồi lấy mua cái nhau share tôi rồi mua domestic violence bằng tàu giả chỉ thì sinh đâuแต่是กู有害到กูจะเนี่ยเชียร์ตอนนู้นนะจี还是被人家切了呀，只係係啲就之前啊，做讀書啊，就是vì係啲呢 focus 係被人家切了那樣，佢也係啦，被人家切啲be strong, okay, don't give up, there's always solution. 佢應該就俾全部一路指引，把到被人家切的也當地事，要係啲到。lúc mình mò anh này con chú nó là cũng chỉ gì nhưng đâu cần gọi chỉ bao giờ sẽ có chỉ thì giờ là ba được nhưng chỉ gì tất ba bao nhiêu họ dùng lúc trước thì dùng ba lý trả là kho cho nên chỉ ở đây hai đứa sẽ muốn tấm mình nè ấy sẽ xin cho cho tụi mình nhổ chê ổn cho nó cũng lúc cho mình nhổ hình như vậy sân chơi lúc chỉ gì là ba cái chỉ sao mà nó tấm mình làm gì là giá toán thế ở đây hai nhưng ba chỉ toán thằng là chỉ có chơi sao
cho cú nó chè cú ý chỉ mua khá sáng hạt tài tôi xin từ nó cú ý phụ hạt tài lúc còn cú ý phụ chú kết làm cho bé cho nó chế tôi xin từ này này à但是我哋古下一直想做为咗考古呀我哋啦下一上我哪一上我自咯啦要 single mother 也古这农等到现在啊这只么是好路改应哈nó chỉ 但是就ผู้ยืนนะอย่าปุ๊บตัวละหาตาก็กูตัวชิตือก็กูมกูจะเป็นสื่อลูกค้าฮะ我啦หันโทรจะไปbây giờ máu sẽ bố họ xả lấy chứ nó nè rồi chị cũng sẽ sáng chị bố là hà bố yên bàn tạ chị tao cũng cho chạy đó bố sẽ chị cô hà dưới chú bố xả tại giờ ô là họ ta xin từ là chơi vô này giờ ha ô là hà dù giờ ít tuần là chị ôi tuần con trăng lại của chị dưới yên cho mua ha mua cái tu sa lần tàu ha nè chị dưới yên chú bố họ hà ta dùng món này chơi đồng bộ nó ha nó chị bố tu bà xin chơi bộ nó chị yo ô cái chính nhau bố tu cái chơi cho cô ha này giờ em cô ha tôi xin cho nó ta sẽ ô là hà khăn tàu nó chị tôi ô có một phong mới ha tôi chỉ cho là chị khá cô khá tôi cũng chỉ chơi nó là có bố bác khá cô có bố chơi cho họ khá tôi cũng bảo nó là có khá bố ha rồi bé ha ship bảo ha ship trời rồi dạ em lên đây giờ các chuyện ấy tôi là lúa xưa này giờ em lên nữa các xã lý giải cho biết không món khổ trời thì bà mua tây giàu các xã hay thì các xã lỏng rồi giả toàn tây thì chỗ cũ nó chị thế ra giờ chỗ cũ xưa này giờ buổi sáng hà ta bé giờ mau nó chị buổi sáng có bố mua kiện gan sa ta tao cho bé chọn xài hà ta giờ mua ôi luôn nè là giờ chỉ mua kiện gan sa rồi là giờ luôn nè chính chị ý kiến đủ luôn chứ ôi là chỉ giúp họ yun chơi lời nãy giờ có bé cho ôn nào gì cho bu cho giờ bố mua kiện tao ha để cho chú kiện làm cho bé chọn xài có từ lời khó là hà ta sáng để ở khó là sáng để ta sẽ ôn lên là hà sáng để cầu ra yêu một ít ra sáng để chỉ tao nữa nè rồi chị buổi sáng có bé cho lời một chú kiện sáng cái ôi là bố chú kiện làm nó cho bé cho ôn xài ha để sáng để là bên ôi là hà sáng để lên để chỉ tâm bảo ha nên nãy giờ但是hà chú cố sư cố chỉ cố ý bảo tại ít cha là ít sáng để ra chắc cố hay ít cha là để ra有真để của ha nó但是hà chú cố ha cố sáng xưa oh very nice What advice would you give to women who feel they have lost their voice after marriage or becoming a mother? for chú cố nãy giờ khó cứ ôi hà nó chỉ rồi là từ từ sáng nãy giờ ta chỉ cố sáng hà ta bé ta ra cho cô bữa này à, yêu một ôi tôi nãy chế là yêu sao nó cá nó lúi yêu tôi khen, vì đó khó yêu chữ bao lúi yêu tôi khen, chỉ yêu chữ bao lúi yêu tên mi tôi mi yêu tên nãy tên gì yêu tên cô yêu nó nè, rồi chỉ cá lúi yêu tôi khen, say yêu nhảy, chú kể lúi giống cha, yêu hà bao khá cho bố hà ta cú nhảy kể lúi lên nó, em bố hà bao lúi yêu hà giờ bố chú bảo hà ta lúi yêu lấy cha chỉ rồi lấy yêu từ kể này giờ yêu khá nó là chú bảo khá yêu chú kể sáng là rồi lấy chú bảo sáng lúc chú tự lúi hà nơi cô sáng hà ta bé cho cô bố cứ một ôn là chế là nó chế sa lu sa khờ ta cắn lúi yêu từ khen ô lấy cô lúi cô na nó hà lúi yêu là chỉ cho lấy yêu lúi yêu từ khen nữa yêu lúi yêu từ khen yêu hà bảo lúi lúa hà nơi bé mong hai nhau vậy mình mong ít chỉ là thế dạ我呢個係估弄啲個談啊中意種讀博係哋個麼本事，其實種讀博係哋個有一條 role model 啦，嗱，我哋個都傾呢，拎條個有個 role model 學個luôn拎啲啊。chú cú về thế ra yêu cún nà vì đó khó ta ô lấy cái hà này giờ bây giờ nà chế bây nà cả bây bố này giờ rồi lấy bố mua ô nà chế lại chế rồi lấy bố chỉ mua lu số ta cá lu hà tu bố tu khen ta cá lu bố tu khen lại này giờ chế cũng muốn nó sai lu chế ô rồi ôi chú kể tu sát chú yêu hà mà tu sát hà ta ôi cha nó cũng nà tu lu bên bọn nó cha nà họ chỉ muốn chú kể lu cho nà tu khen nó nà chỉ yêu ta cá sáng có yêu nà tu khen ha lu là lu bé ha nó chỉ ở đâu cũng mất khả năng ta cha nãy chơi lu bé xưa em này ở chỉ chơi lu nãy tu khen em sáng cái nãy ta cá lu nãy tu khen ha nó nãy giờ nó chỉ có tu rô mà rồi lo yêu tu của em say trên chỗ nó chỉ yêu của nãy ở yêu của Xin support cho issue facing Hmong women today. Giờ liên tới nó giờ có tàu lúc mang mỏ là một qua tụ nền con chúa đó xong nó có giờ muốn chú ý lý cha là một address cho issue facing bé cho bất nhiệt ta chỉ nó cứ sao ta bé cho cô bố thì sự情này giờ cứ lúc cho bé cho cô bố rồi nó chỉ khăn tàu giờ lúc cô lúc bé cứ chỉ rong cho bé rồi nè cứ sao ta cho em báo sáng trâu chỉ báo sáng hủ nó chỉ tới rau lên là hà này giờ
chú tại sáng đầu ta chỉ chỉ nên tôi nên tại sáng hữu nó nãy giờ chỉ rồi là yêu phụ yêu nó bao lâu rồi xưa ta chỉ chỉ phụ hạt ta bao lâu sai sáng lấy cha nó chỉ bữa sáng ta biết cho cô phụ nó chỉ có biết số lên số tôi biết xịn nó nãy giờ có biết số mua lúc cố lúc bé lo lấy biết chọn con cha lúc tổ cái nó nè lúc này nó số tôi lấy yên chi sản tàu yên chi chờ nãy giờ ta sẽ ở lại bé hà bỏ cho chú mong ấy tí chú nằm mong ấy lúc này hà rong lên nó xem nè bé lấy yên mua sa ha bé lấy yên mua chữ ha cái tôi sa lấy yên mua ha nãy giờ có bé sinh đặc cái lúc bé chọn nàng con trang ha có bé sát su có lúc cái cái Yeah, so ก็ประกาศ share ไป one of the biggest sacrifice that ก็ต่อละอวดที่ก็ how did you overcome that ที่ความต่อป้าก็理解ให้เธอไปจะเนี่ยใช่ ít khó cứ sacrifice nó chê ô lê của hà thầu của lúa ít lên nào là này ạ của chính tán tờ cần tới ở ta xứ ta chỉ ta ha này ở chỗ lê bao hông là xứ chê thôi yêu lúa tới cái yêu tụi mình nhỏ là chê yêu chop pro số chẳng thôi dạ nè lúa tôi yêu tụi mình nhỏ lúa yêu tụi mình nhỏ ô lê hà phun chê cái yêu tụi mình nhỏ lúa có mà có nhiều nè ta chỉ ô lê của hà yêu sa chắc ăn bón cho lúa hà ta yêu tao chắc ăn lúa yêu tụi khen vì cú cần tới là chỉ tao ta chỉ của tụi mình nhỏ giờ mỗi nó nữa sai của ấy tụi rau mà rồi cho nữa của là rau lên nó sữa của bây giờ chắc các khô của tụi khi của tụi mình nhỏ nó nè là chỉ của tao khi mà nó lúc sáng hả ta when you sacrifice rồi dùng mỗi dạng cho chơi là nãy ạ cho chơi dạng cứ dùng nó cắn lời nãy ạ giờ chúng tôi注重hả ta yêu lúc hợp ha hay yêu chú kém bao số giờ lấy cha giờ chắc ăn chầu cái chua nãy ạ yêu tụi mình nhỏ ham mua cái khô rồi yêu dạng lâu nè lúc xưa học được xin nói chế ư là cho auto coordinator cái giờ cho và cho bé cho nè chế cho xong nó ba là một sĩ tử là một sinh nhật cho sầu sát thiệt giờ tôi nói giờ Amy họ tôi nói giờ Samantha nè tôi cho hai tiền nên sĩ nên sĩ học là ba bé cho nè chế thiệt nên sĩ khi cho bé sai hai tiền giá ta lo mà nên ý chỉ cho khi cho xài con chúa rồi nó nên họ là cho khi cho niệm con chúa nó how has that experience been for you guys? Yeah. So trong nó chỉ do chỉ cho trong ở bây giờ mong tôi nhớ tới chúng mình cả nó nè. So trong nó chỉ do trong ở chuyên sinh bây giờ cho niệm con chúa tôi sinh trong nó. So trong nó chỉ như thế thì it's very fun. Even as a pageant coordinator, ví dụ họ thì usually mà bị train chọn thành tao nè. Thì trong nó chỉ cho niệm chỉ có lắm share đồ thì là mua thà nè. And so it's like it's very easy, very fun. And yeah, it's just they are very very committed. So they join your day or cho chế to na, những to công bé. And it's just been very very fun training them. Yes. Yeah. So thằng này khi họ nói bữa họ concern cho hai tiêu cho nên chế bữa cả tua thế nào nên họ xử lý chặt. Yes, for sure. I think there's always that concern. Every year, there's always a concern, especially because La Minnesota, we've seen a decline in contestant. They used to more, 14 to 20 girls on that stage, and recently, it's gone down to the single digits. And so when we did transition to the niche, we were definitely very concerned. But we're very surprised with the outcome as well. Because bây giờ bắt thang thế của đâu Amy hay là tàu để trong nó chỉ tàu bỏ gì tung gông chúa nhớ số tiết lợi. So it's the first time in a very long time that we got to see more than 6, which is what we often see, 6 and 5. And what do you think why? Ya vì lý cha bé thì chỉ cho mua cho bọn nè là chọn xài và interest là một sĩ tử và nè con chúa là xài con chúa nào. So I have asked a lot of the contestants this too, John Yang Control especially, and a lot of the answers are that thầu là chính nhau na là chỉ mua là mua your tiền gió để là chỉ tao live their control life, and so this is really an opportunity for them to come back, even as Niana, and to live out their dreams, their childhood dreams, and so we're really happy that we're able to provide that platform for them. But of course, that's just like some of the many answers. Anything else you want to add? Yeah, I think I ponder on this question a lot, buddy, because I think there's a lot of different answers. I think we have to think of it as more systemic and a lot of layers. It's not just one answer. I think about it how this is my answer, and I think a lot of people have their own opinions, so I'll just say that really out flat.
But in my opinion, I think the reason why there's been a decline is we have to think about, for me, I think about the history of pageantry. There's a lot of girls who join, and what I hear is that a lot of girls join because and it's like a scholarship for them. Finance was a driver in that decision. Law Migate Law Hmong was very tongue at the same time in the early 2000s, and so a lot of girls were interested. I think another thing too is there was more recruitment. The recruitment was different, very different, versus how it is now. And so things have changed. Finance is not really a problem anymore. Recruitment has been different. Passion has been different. The young adults, young girls, their mission and motivation is different. And so, pageantry rooted has always been a thing about beauty. And a lot of our girls now are going towards something more educational, higher education, smartness, job, security, right? Pageantry sometimes doesn't really always bring that, but we're trying to change that. We're trying to really promote pageantry as a way to gain leadership skills, something that really can bring our girls to the next level of professionalism as well. So I personally, I'm very happy to be that you guys are very inclusive. Like there was like no age limit. The idea, got divorce tao, hay cái widow là tao, na ya, there's malu title, ya hay Mrs. Hmong na này mới trên nu hay Mrs. Hmong na mà thay tao hay ya chủ yếu tu hay mua tu chi tung cờ na, hay chỉ mua là ya Miss nó sẽ nên họ tới lý giải được nó thế. Yeah, good question. We had a lot of that question as well, and this was a conversation that we had with Gong Ho. So when they HMP is a program underneath United Hmong Family. Anything big or United Hmong Family. And so the driver in the decision to doing Mrs. and to being inclusive towards divorce and widows was a decision made amongst our organization and our board members. And the definition of we have a lot of terminologies for but Mikana, if we go into Google definition, if we define Mrs. in Google, they actually count Mrs. MRS as divorced, widowed, and married. And so, we decided as an organization that we would use that definition. Thank you for clearing that. Yeah, one last question. It's a big commitment. What reward do you take with you? I think from what I am most excited about, the outcome that I want to see is that at the end of the day, Johnny and Jay, they feel confident on stage. I love seeing that every day they come into training and they're like, oh my gosh, like I feel so much more confident coming in. This is what I look forward to. And so it's kind of like, a break from family, a break from everything too, and just like come and focus on training, something that they actually enjoy, they love doing. So that's what I want to see, and that's what I want to see them translate on stage, because they're coming in with their own story, their own narrative, and that's what we want to see, and we want them to be confident from where they come from. And so even like as a coordinator, like Toku train Lena, I feel inspired. I don't inspire them, they inspire me. So this is the work that I love doing, just seeing that Jay, they come in, they inspire each other, they inspire me. And on top of that, we all have the same goal of we want to be confident. We want to be Hmong women of leaders in the Hmong community. Yeah. This is a huge commitment. It's a big commitment. What reward do you take with you? So sisterhood amongst the Nichena, it's similar, and at the same time, there's a little bit of difference amongst sisterhood amongst Yonsai. I can't really define the difference because it's something that I'm still also processing on what it is that is truly different. But and I think as Bei Yonsai or Bei
it's very important for me to that we build our networks amongst y'all because I think it's almost like they're a role model to us as y'all. And so for me, personally, I just got married this year, and being surrounded by older Nietzsche or Nietzsche's around my age, and like I learning, I still feel like I learned so much from them about the marriage life, even though we don't really have a lot of conversations about that. But it's the way like y'all, and it's the way they they carry themselves, the way they speak, the way they think. That to me is a reward. Thank you so very much. Thank you so much. That's a lot. So we appreciate it. Jenny, chỉ có xin chào. Là tôi tu coordinator liên kết nó mà chỉ dùng gì, giờ tới chỉ có lo màอยู่chủ nhật, thếอยู่cỡ tàu thế, cô và thế chia sẻ để nên nó enjoy your time here as well. And we're looking forward to the next crown, Mrs. Hmong, Minnesota. Thank you so much for your service. Họ cứ sống quan tây đó là bên cạnh niềm cao chúa. Mới chia bề nhau, chỉ hai cho lâu, cho lúa yếu mù bó bó, yếu mù sĩ tư. Rong câu tiếp theo đi à, chào ạ, bây giờ niềm cao chúa nào nè, rong ta là rong đùa nhé tiếp theo đi. Cứ chỉ rong đi cho niềm là rong đi cho thai là cứ hai cha biết chọn thai đó là biết chọn niềm là chỉ nó nè. Yo mu no chi pe chao yun tia tu lu nợ ý sha lo pe con xia xi tua te cha mong luôn pe có đo thông luôn địa te lần này giờ pe tu nè câu chúa là nhau tí nè chỉ này đâu y một lúc pe hùa xía là hùa ya lo yo nhỏ tí xua cú rong xia yu lo yo mong tao sinh lưu xua tao bề mong cho tôm lô trong phố thâu lơ trong chia lọ sờ cho tao bề mong cho nó phá hậu cho tao bề mong cho nó phá nhỏ đời đó ya bê tu niềng câu chúa mua lúc bê hùa Nelly sing ya. ý cho gì là sao bé mồ lưu che bé giàu lọ bé mồ gió mồ sai tung sai sáng kén xua lên xua tu lần này giờ pe tu nè câu chúa chỉ này đâu pe vừa lúc pe hùa Sicilian chúa sing câu châu lý lưu tao John trong kia pe nó yo Yang này từ đó này từ phế vào niềng câu chúa đó pe yo mo pe yo tao xì lu pe mong lu pe tia li đó thông lu nia te lu sông chia nữ yo lo cho chúa thọ pe mong chuẩn chỉ cho cái nó tao rồi lâu lúa cho mùa lúc chúa luồn gì cứ nhẹ cứ gì lo chúa phụ đời đó ya bê tu niềng câu chúa mua lúc bê hùa Amy xia xí tua tê cha mong luôn bê có đo thông luôn địa tê chỉ hai nhỏ tim lo là nhỏ tí thai cho nhỏ pha kỳ nhà la lo yo nhỏ tí xua cú rong xia yu lo yo mong tao sinh lưu xua tao bề mong cho tôm lô trong phố thâu lơ trong chia lọ sờ cho tao bề mong cho nó phá hậu cho tao bề mong cho nó phá chi của lũ pe hùa Hoàng Malai sing cha.
lo bê con xia xí tua tê trả mong luôn bê có đo thông luôn địa tê chỉ hai nhỏ tìm lo là nhỏ tí thai cho nhỏ pha kỳ ngã la lo yo đời nói giờ bên tu niệm con chúa chỉ đại rau trâu mùa lúc về hoàng mai lý chạy trong tôm lô sau phố thâu lơ trong chứa lọ sò chùa thọ bên mong chùa nó phá hậu chùa thọ bên mong chùa nó phá nhỏ gió đời này giờ bên tu niệm con chúa chỉ đại rau xà mùa lúc về hùa giờ sinh ba ý cho ý lo cho bé mò lưu che bé nhau lo bé mù yo mù sai tung sai sáng đêm xua lên xua tu chỉ từ là dây sầu mò lo bé mù lòng cho lao hai cứ chia lưu tao đời nói giờ bên tu niệm con chúa chỉ đại rau gì mùa lúc về hoàng pro sen bê yua tàu xì lù bê mông lù bê tia lì đó thông lù địa tê lù sông chia nữ yua lót gió chúa thọ bê mong chuẩn chỉ cho kê nó tàu rô lâu lúa cho mùa lúa chúa luồn gì cứ nhẹ cứ chia lo chúa bù na hoa phong hoa lồng lo chúa bù xa lo bê con xia xí tua tê trả mong luôn bê có đo thông luôn địa tê cái chuyện này thì cái tình chụp ta thu lệnh thuật tụ cái đây cái gì tụ địa câu chúa thế này trồng đỏ họ lúc sống vào thì gì trồng đỏ sai là gì lên trồng tháp lờ đi tia đi nè chính mua trồng cha họ nọ chứ là họ stay on bên là sau đó đi là nè chúa cho bê mong đi cho tôm lô sau phố thâu lơ trong chứa lọ sò chúa thọ bê mong chúa nó phá hậu chúa thọ bê mong chúa nó phá nhỏ gió bê con xia xí tua tê trả mong luôn bê có đo thông luôn địa tê chỉ hai nhỏ tìm lo là nhỏ tí thai cho nhỏ pha kỳ ngã la lo yo nhỏ tí su Come on guys, one more time, bên cho niệm câu chúa ý rau gì cho tôm lô sau phố thâu lơ trong chứa lọ sò chúa thọ bê mong chúa nó phá hậu chúa thọ bê mong chúa nó phá nhỏ gió